Chào các bạn, cùng là cái Earth Playmate của trong Google Earth. Nhưng mà ở đây thì cái logo bên phía Nam Định thì mình có một cái bảng thông báo là như thế này, nó thể hiện chữ xin chào mọi người, tôi là Education VN đấy ạ. Nhưng mà bên Thái Bình thì nó không có, bên của Thái Bình nó chỉ là một cái điểm bình thường không thôi. Đó, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn với mọi người về cái Earth Playmate trong Google Earth nhá. Chào các bạn, Earth Playmate là một trong những cái ứng dụng cái chức năng quan trọng nhất của Google Earth. Đó là mình thêm một điểm như này, United Playmate. Thì ở đây mình có thể đổi tên cho nó nhé. Ở đây và mình cứ để nguyên mặc định nó như này đi. Đúng không? Đây là Nam Định nhá, đây là Thái Bình và đây là Phủ Lý. Thì ở đây mình tắt đi cái chức năng này đi. Thì ở đây thì ví dụ là cái điểm này thì mình muốn đổi tên cho nó, mình nhấp chuột phải, mình chọn Property, mình chọn chuột phải cho nó và mình đổi tên là Nam Định. Ok, đấy là mình đổi tên. Thứ nhất là mình đổi tên cho nó là như vậy. Thứ hai nữa là mình có thể đổi cái icon của cái Playmate này. Chúng ta nhấp vào đây, chúng ta có thể chọn vào những cái icon Playmate khác nhau. Đó, đấy, và khi chúng ta thích cái icon nào thì chúng ta đặt cái icon đấy, thì màu sắc nó sẽ như thế này nha. Chúng ta có thể thêm. Ngoài ra nếu mà ta có thể lựa chọn cái định dạng icon, mình định dạng Earth Custom Icon đây, mình có thể thêm một số ProShow mà mình tìm đến cái đường link về những cái ảnh ở định dạng PNG. Sau đó mình trong Photoshop ấy, mình xử lý trong Photoshop, mình lưu một số cái hình ảnh dạng PNG thì mình có thể loát nó vào trong đây nhá. Và thứ hai nữa thì đây mình có thể thay đổi nó, đây nó như này, đúng không? Đây là thay đổi icon cho nó. Ok, và không mình có thể chọn nó không icon. Đó, mình có thể chọn no icon cho nó thì lập tức là nó sẽ hiện lên cho mình như thế này. Khi mình quay ra thì nó như thế này. Đó, nó hiện chữ Nam Định lên cho mình như thế này, đúng không? Tiếp theo mình sẽ số ảnh vào đây đi. Đó, ở đây ví dụ như mình thêm Thái Bình đi. Mình có thể thêm nhiều cái Earth Playmate này, Playmate này cho mình. Đây, mọi người có thể di chuyển nó, Property, chuyển nó sai. Đây thì mình ít nhất là mình bật cái icon lên thì mình bắt đầu mình mới di chuyển được nó thì nó mới chính xác hơn. Và sau khi mình di chuyển đến đây, mình lại chọn chế độ no icon nhé. Đó, thì lập tức là mình sẽ có hai cái địa danh như thế này. Và khi mình quay lên đó thì mình làm một cái mô hình máy bay nó bay thì mình sẽ đặt nó như thế này và nó sẽ bay lên và nó sẽ có cái text nó sẽ như này sẵn. Thứ hai nữa thì mình có thể đổi màu cho nó, được chưa? Mình có thể đổi màu cho nó này. Đây, ví dụ mình cho nó thành màu vàng đi. Đó, thì lập tức là cái này nó sẽ thành màu vàng. Còn cái icon đây là cái màu sắc của icon nhá. Thì qua đây là mình tắt đây, ví dụ như mình bật cái này lên. Ok, sau đó mình chọn màu sắc cho icon đi, mình chọn nó sang màu hồng này chẳng hạn. Đó, thì lập tức nó cũng sẽ sang màu hồng sang cho mình như thế này. Đó, khi mình quay ra thì nó sẽ có tác dụng như thế này nhá. Thì cái tác dụng của những cái điểm này nó chỉ nói chung là nó là hiển thị điểm như thế này. Thì cái thứ hai nữa là mình có thể copy. Mình đây mình muốn và đặc biệt ở trong Add Playmate này chúng ta có thể thêm cái code cho nó. Ví dụ như đây mình nhấp vào đây nó chỉ hiển thị lên cái bảng trắng của nó là Nam Định, đúng không? Thì ở đây bây giờ mình có chọn chuột phải, mình nhấn Property, mình copy ví dụ như là một câu text vào đây đi. Ok, mình copy thêm một câu text này vào đi. Đó, thì mình copy cho nó vào đây, mình nhấn ok một phát, đúng không? Thì nó hiện đến chữ xin chào như này. Khi chúng ta nhấp vào cái chuột trắng đó, nó sẽ hiện nội dung là xin chào. Chúng ta có thể thêm nó là như này, Property ở đây nữa. Chúng ta phải thêm một câu code vào cho nó nữa là đây. Xin chào các bạn, tôi là kênh Education.vn đấy ạ. Thì mình thêm vào đây, mình paste vào đây một phát thì lập tức nó khi mình nhấp vào đây, đấy, nó sẽ hiển thị cái bảng giá trị thông báo lên cho đối tác của mình xem và cái người dùng của mình có thể xem được. Thì đó cũng là một giống như cái ghi chú trong Excel thôi, cũng khá là hay của cái Earth Playmate này. Ok.